đây là làm bánh tiêu nhà vườn đồ này nọ kia ở bên Đức nha, tre rồi trúc rồi. Giờ mình phải chở nha, mình phải chở bánh nha. Rồi nó nói điệu quá, tôi cũng thấy tôi điệu nữa. Bánh nè nó nổi lên nè, đẹp chưa, đẹp chưa, đẹp chưa? Đẹp không, đẹp không, đẹp không? Quá giỏi, quá giỏi. Đó, bánh nó phải nở như thế này nó mới ngon nè. Căng đét luôn.